Are we clear? Các cậu ở bên đó có nghe được không? Dạ có. Okay, good. They can hear Tom. Okay, great. And it's Excellent. clear? Okay, Okay. I am going to start now. Hey, welcome you guys to our little presentation about the art and science of Jenny's Float, which is a project we've been doing for almost a year now. And first, I want to introduce Lynn Nguyen. She's our friend, and she's the translator today. She also knew Jenny quite well. Adopt a Float. So this is a program that you guys are involved with, as we are. So under this Adopt a Float program, a school can adopt a robot Argo float, which is out in the ocean. And kids can enjoy the excitement of ocean science and engineering. You get to name the adopted float. You can make drawings to decorate the float and learn about ocean science, climate change, and engineering. And you guys have started to do that, which we're going to talk about today. You can follow the float and the data on the internet. So there's a lot of cool stuff in this project. I want to thank Dan and Anna and Ty and Trang and all the shelter staff and all you kids for your gift of art to for Jenny's Float. And Lynn, thank you for translating. And then several other colleagues at my lab and elsewhere. Let me, Tom, let me check in with them so first. I should introduce myself. Yeah. Oh, yes. Thank you for reminding me. We want to go back a slide. Chú Tom từ nãy giờ nói gì không? Yes. Okay. Just to make sure that they understand what you have gone over with them, Tom. They're good. Okay. So tell me when I can do the next slide then, Lynn, okay? Okay. Go ahead and go on to the next slide, Tom. Okay. And this is a thank you. So let me introduce myself. So I know some of you, and I am an earth scientist, and I'm an engineer who works with robots to study the earth and especially the ocean. I work at the Monterey Bay Aquarium Research Institute, and I love my job. It's really interesting and exciting. And it's a great way to spend my professional life. So I was friends with Jenny and Dan for many years, and Jenny loved science and exploring the natural world. She had a very inquisitive mind. This is us in Iceland to see the aurora a couple of years ago. Lynn, do you have anything to translate? Chú Tom là người khoa học gia luôn tìm hiểu về thiên nhiên và đặc biệt hơn là về những cái miền biển. Và chú Tom đó là có những cái chương trình làm việc tại Monterey Bay Aquarium. Và chú là có tìm hiểu và biết về cô Jenny. Các con nói là cô Jenny hay là bác Jenny? Là cô Jenny. Cô Jenny, ok, alright. Và cô Jenny, trong cái tấm hình này đó là các con thấy đó là cô Jenny và có chú Tom và có cả bác Dân ở trong cái tấm hình này, là cái lần mà họ đi qua Iceland để coi cực đăng và được tận nhìn cực đăng. Đó là chuyến đi cuối cùng của cô Jenny cùng mọi người hôm đó. Và cô Jenny rất là yêu thiên nhiên và rất yêu khoa học và luôn có một cái đầu óc lúc nào cũng thích tìm tòi và tìm hiểu về thiên nhiên và bất cứ những cái gì xung quanh của cô. Anh Dân có thể là cái này là anh góp ý, anh đóng góp thêm giùm em nha, tại vì anh có thể là hiểu chị Jenny nhiều hơn em.
And Yen, I'm trying to get Yen to add more things onto this, on what I have translated so far. And I don't know if Yen can hear. Các con có nghe được không? Yeah, okay. So they can hear me. I don't know. And Yen, are you muted? Okay. Now I'm not. Okay. Anh Danh nghe được không? Of course yes I do. Bây giờ như vậy, cứ dịch mình dịch qua dịch lại nó nhiều quá, thành ra mà mấy đứa ở trong này là bao nhiêu đứa đã gặp cô Jenny rồi? Dạ tất cả. Tất cả trong phòng họp là đều gặp cô Jenny rồi, thành ra chắc là Alin không phải giới thiệu cô Jenny nữa, là tại vì they know her. So go ahead, Tom. Okay. So she really loved science and she really loved technology. She was kind of a space nut. So we would always take little trips to the museum or to see some actual robot hardware that's going into the ocean or Các con even có hiểu to other chứ planets. Tom nói không? Okay. So Jenny also really loved fantastic stories, especially science fiction. And when she was a kid, about your age, her friend Sandy tells me that they both read this book when they were young in Vietnam. Do you guys know this book? By Jules Verne. Let me ask them first, Tom. Okay. Cô Jenny rất là thích những cái chuyện về khoa học ảo tưởng, và cái cuốn sách mà cô Jenny và bạn của cô Jenny là cô Sandy đã đọc qua cuốn sách này, họ cùng đọc với nhau là 2 vạn dặm dưới biển. Cuốn sách này chú Tom nói nếu như các con có thể đọc cuốn sách này để được hiểu và biết thêm về những cái gì mà cô Jenny hiếu kỳ và muốn tìm hiểu. Okay, Tom. Okay. So Jenny told me this book totally blew her mind. And Trin is going to talk a little bit about Jenny and art. Okay, chào các con. Yeah. Let me introduce. Đây là cô Trinh Mai ha. Cô là một người họa sĩ và đang làm việc ở tại California. Bây giờ Linh sẽ giới thiệu với cô Trinh Mai. Go ahead mà Trinh. Okay. Hi, chào các con. Cô nghe nhiều chuyện về các con hồi xưa, hồi 2004. So I've known about you and about your shelter. I'm going to cry right now. I'm so grateful to be here. And I know we don't know each other, but I love you. And I'm just very honored to be here. So thank you for being a part of this project for us. I love art because it's a way for me to celebrate my Vietnamese heritage. It helps me express my feelings and thoughts in meaningful ways, in the way that I honor the people I love. It helps bring me to peace. So when things get very difficult in life, art helps bring me to a more stable peace of mind. It is meditative for me, and it's a form of prayer for me. And it's a beautiful way to tell the stories of life and the stories of people I love. And that includes you. And Jenny and I met through art in this way. So I just love this. I love this so much. Các con có hiểu những gì cô Trinh Mai chia sẻ không? I want to make sure that they understand and be able to follow. If not, I can translate, but I want to get feedback from them. Các con có hiểu được cô Trinh Mai mới nói gì không? I can't hear them. Cô không nghe được mấy đứa. Chúng con cùng còn nghe được.
thoáng thoảng vài từ và cũng hiểu rõ cái đại ý của câu, và con cũng muốn là cô dịch lại để con hiểu rõ hơn. Rồi được, ok, rồi để cô biết, cô muốn chia sẻ để các con hiểu được khi mà chú Tom và cô Trinh Mai chia sẻ. Rồi đây là cô Trinh Mai, cô là người họa sĩ và là cái người artist đã làm việc ở California ở bên Mỹ này, và cô Trinh Mai đã có từng biết và làm việc với cô Jenny. Thì cái con đường nghệ thuật của cô Trinh Mai đó là cô rất yêu nghệ thuật và muốn mang nghệ thuật đi tới là gắn liền với trong cuộc sống của cô bằng cách chia sẻ giống như ngày hôm nay, chia sẻ với các con qua những cái nghệ thuật và những cái công việc của cô làm. Sau lát nữa thì con sẽ thấy trong cái float đó là cô đã có góp phần những gì tụi con vẽ và họa trong những cái họa đó, thì cô là người trực tiếp đã vẽ lên trên cái float đó. Lát nữa tụi con sẽ thấy ha. Và cách làm việc của cô là vì cô yêu nghệ thuật cho nên cô mang nghệ thuật đi tới bất cứ cái gì trong cuộc sống của cô, nó mang lại cái sự bình an cho cô, cho nên cô rất yêu nghệ thuật. Và bây giờ cô sẽ chia sẻ thêm. Go ahead, Trinh. Okay, thank you. And I just want to remind them too, if they have any questions during this presentation, to just at any time ask. Rồi, Okay, nếu yeah. như có các con có thắc mắc gì đó thì các con cứ ngắt lời hoặc nói cô là Alin hoặc là cô Trinh Mai, rồi có gì cô sẽ giải thích hoặc là thông dịch, hoặc là có bác Dân ở đây, bác Dân cũng có thể thông dịch. Bác uống cà phê, bác không có nghe được cái gì hết, bác không có thông dịch cái gì hết trơn. Đợi mọi người làm đi, bác phải bật uống cà phê. Bác Dân xạo. Okay. So these are some of my artworks here that are from the Family Tree series. Art is a way that we can celebrate our Vietnamese heritage. So mấy cái tranh này á, là tranh mà cô Trinh vẽ hình của bà ngoại với bà Tâm và em của bà ngoại. I use a lot of, okay, so cho cô xin lỗi trước, tiếng Việt của cô rất I don't even know. Cô nói tiếng Việt hơi ngọng, hơi ngọng. Cô gắng nói tiếng Việt. Yes, tại vì cô không thích đọc, thành ra muốn xin lỗi nhưng mà muốn cố gắng. Okay. So, cô dùng nhiều material khác nhau, là lâu lâu thì cô vẽ, lâu lâu thì vẽ bằng sơn, vẽ bằng bút chì. Đây là có vài, these are mấy cái tranh này là vẽ trên trang của sách kinh của bà Tiên. Bà Tiên là bà ngoại older sister, chị của bà ngoại. Thì yeah, I use a lot of materials in the work because the materials hold a history. Cô vẽ những cái tranh này đó, cô dùng những cái tranh này là những cái hình ảnh này mà các con đang thấy, là cô muốn lan tỏa những cái nét đẹp, những cái văn hóa của Việt Nam mình cho tất cả những người xung quanh cô sống. Và đây là những cái hình ảnh mà các con thấy là nó có những cái nét rất xưa, hình ảnh của, đây là bà cố. So Trinh Mai, grandma of your grandma would be great grandma, right? So bà cố. This is bà ngoại. So my mother's mother, mẹ của mẹ là bà ngoại. Bà cố ngoại. Bà ngoại. Bà cố ngoại. Bà ngoại là mẹ của mẹ, right? Yeah, bà cố là mẹ. No, Alan. No, she's right. It's bà ngoại. It's just a grandma. Bà ngoại mà. Bà ngoại của cô. Nên là bà ngoại của cô. Yeah. Yes, bà ngoại. Mấy cái nhiều chuyện về gia đình á, là cô Trinh thấy là it's interesting because a lot of the stories are passed down from the women. So you'll see a lot of portraits of women. But it's also art is also a way of storytelling. Những cái câu chuyện mà những cái gì mà cô vẽ hoặc cô họa đó là nó có liên quan tới về những cái nét của những người phụ nữ, và các con sẽ thấy trong những cái hình ảnh đó.
Thank you, chị Helen. Tom, next slide, please. Thank you. Art is a way that we can express our emotions and make something meaningful out of them. Nghệ Hội thuật là họa cái mà để là chúng một ta có thể diễn tả được cái xúc cảm của mình và biến cái xúc cảm nó thành một cái câu chuyện nào đó. Yes. So the painting on the left, cái tranh bên trái, actually it's a prayer for protection of the children. So it's a visual prayer of protection for the children. Cái bức tranh bên trái là cái biểu hiện qua cái thị giác về cái vấn đề mà cái lời cầu nguyện cho những đứa bé. Why the dead bird? It's not dead. It's hanging upside down. It's hanging upside down to pull them. It looks dead to me. It looks dead to me. Well, I think the way that we view art may be expressed by what we may go through. I'm teasing you. I'm teasing you. That's all. I'm teasing you. Okay, go ahead. So in this cái tranh này á, thì có mình thấy là cô dùng bút chì để vẽ trước hai đứa em, xong rồi cô mới bắt đầu vẽ bằng sơn, thành ra vẽ con chim với cây cối, xong rồi á, the last thing I do is the stitching, thành ra cô lấy mấy cái chỉ của bà ngoại á, xong rồi thêu vô trong cái giấy. I don't know if was that clear? If that makes sense. Yeah. Yes, this is very good Vietnamese. It's very good Vietnamese, Trinh Mai. Oh, thank you so much. Continue the good work. Anh Danh, nhưng mà em muốn đóng góp là Trinh Mai có nói cái loài chim này ở bên Việt Nam nó rất đặc biệt, nhưng em chưa bao giờ thấy. Em không biết anh có hiểu được cái loài chim này nó xuất từ đâu và nó có ý nghĩa gì, thì có thể là Trinh Mai nói, chia sẻ với anh, chia sẻ và cho các em biết. Yeah, con chim này nó tên là Vietnamese greenfinch, mà nó chỉ có ở trong nước Việt Nam thôi, không có ở đâu khác hết. Nhưng mà cô Trinh có nói chuyện với nhiều người Việt Nam mà chưa bao giờ ai biết về con chim này. It's like a real bird that exists, but I haven't met a Vietnamese person that What's it called? That has a Vietnamese greenfinch, and it only lives in Vietnam. Greenfish? Greenfinch. Finch. Oh, greenfinch. Oh. Yes. Chim sẻ xanh, sẻ màu xanh lục. Thì cái này là mình tạm gọi là lục tước. Không thấy, có lẽ là nói là rất là ít người biết, mà chỉ cái con chim đặc biệt ở Việt Nam. Yeah. Cái tranh bên phải là một cái self-portrait. I drew this self-portrait, and it's about things being revealed and things being hidden, and how there's a time in wisdom for each. And so here you can see the different materials. Thì cô vẽ trước, xong rồi đi lấy mấy cái flower petals để include trong cái tranh. So sorry. So flower petals, bông. How do you say petals? Okay, anyway. Tức là đây là cái bức tranh mà tự họa của cô. Yeah, it doesn't look like you. Okay, I'm just serious. Doesn't look like you. Rồi sau đó cô vẽ xong, cô dùng vẽ trên cái giấy trước, rồi dùng những cái vật liệu khác. Ở đây là dùng cái cánh hoa để mà bỏ lên trên hình thì mọi người đó. Mấy đứa thấy đó là mấy cánh hoa, đó hoa thật. That's real flowers. Yeah, they're real flowers real petals? real petals that I pressed and then glued onto the paper. I just want to kind of describe this like love of nature and art joined together. You love nature and then you destroy the flowers. Okay. No, I preserve them because they died, and so I have to introduce them into new life. I'm just kidding. So okay, go ahead. Let's talk life. Okay, next slide, please, Tom. Yeah. Thank you. Next. Okay. Art is a beautiful way that we can tell meaningful stories. So cái tác phẩm này là cô Trinh là dùng mấy cái bao trà của bà ngoại. Hồi xưa lúc mà trước khi bà ngoại qua đời
Cô hay thăm bà, ngồi uống trà, kể chuyện. Lúc này bà ngoại hay kể chuyện về ngày xưa đó. Thành ra cô mới để dành mấy cái bao trà của bà, xong rồi dùng cắt đậu ở trong tủ của bà, bỏ vô cái bao trà, xong rồi bỏ vô hình của gia đình. That was clear. Next. Oh, Là cô also. có người khác uống trà xong rồi cô để dành mấy cái bao trà này, đại khái thế. Rồi sau khi là cô lại dán hình lên mấy cái bao trà này, hình của gia đình, No, là một cái cách mà để cô diễn tả, dùng nghệ thuật để tả về người, về những người thân đấy. nhưng mà cái bao trà là chỉ có bao trà của bà ngoại thôi. Thành ra mỗi lần á, mà gặp bà uống trà thì cô giữ cái bao trà của bà, mà bà lúc mà cô làm xong á, bà nhìn cái bao trà xong rồi bà nói: "Phi ơi, cái này nó kỳ mà nó cũng hay." She said, "T, these are so weird, but they're good." Xong rồi I was collecting so many of them that they started getting moldy. So she would say, "Come over and pick them up. They're starting to mold." Thành ra bà nói, bà hay gọi nói: "Ti ơi, có một đống bao trà mà bà để dành cho Ti nè. Mau lên lấy đi, không thôi bác Hà vất đi. Nó mốc rồi nè." Thành ra mình đang làm mấy cái tác phẩm mà bị la, tại vì it's kind of a weird ideas. Anyway, so I just wanna, cô muốn chỉ các con là mình làm mấy cái mỹ thuật, right, like art, like visual art, thì dùng các thứ gì cũng được hết. Next slide please, Tom. Do we have questions? Sorry, I feel like I'm... Các con có thắc mắc gì không? Các con có câu hỏi gì cho cô Trinh Mai không? Okay. So I met Jenny in college in 2004. Cô gặp cô Jenny lúc mà cô đang tổ chức một cái triển lãm to support the Friends of Hue Foundation's children's shelter in Vietnam. That's how we met. Cô Trinh Mai gặp cô Jenny lần đầu tiên là lúc cô còn học đại học năm 2004 trong một cuộc triển lãm, và cô muốn gây quỹ cho Friends of Hue Foundation. Yeah, so the children was what brought us together, which is so beautiful. Tom, next slide, please. So Jenny's love for nature inspired her work. Here she is taking a hike in Casadero. That was the last time I saw her, was walking through these trees, collecting leaves and branches for artwork. Cô Jenny rất là yêu thiên nhiên, và đây cái hình ảnh này là cô Trinh chụp được là lần cuối cùng cô Trinh gặp cô Jenny ở nhà của cô Jenny. Cô đang đi bộ buổi sáng đó. And here on the right, bên phải, this is Jenny's painting. Này là tranh của cô Jenny. Mà mình thấy là we can see the inspiration that nature gave her to make this artwork. Các con nhìn thấy cái bức tranh bên tay phải đó là bức tranh mà cô Jenny vẽ. Xung quanh cô lúc nào cũng có những cái về bao bọc là thiên nhiên, và cô mang những cái ý tưởng đó vào tất cả những gì cô vẽ. Okay. Next slide, please, Tom. Thank you. So here's the book again that inspired Jenny. 20,000 Leagues Under the Sea. 20, right? 20,000. Okay, yeah, 20,000. I'm like, so we can kind of see, here's her painting on the right. Bên phải là tranh của cô. Mà cô Trinh muốn hỏi các con là mình nhìn cái tranh của cô Jenny, mình thấy cái gì? What do you see? Cái này là tranh abstract, nhưng mà mình thấy cái gì? And there's no right or wrong answer.
Đánh bạc thầy một người tên nó sánh con người dễ có đâu. What did they say? Có thầy cây cối xung quanh thầy về bóng hóa. Thì con thấy bờ biển. Bờ biển. Rồi các con thấy gì nữa? Con thấy hắn có hoa. Cái gì cái dòng của sắc hố. Nói đi. Con bảo là nói đúng. Rồi Thầy hóa đôi là thì chiều ở trên mình đứng từ cao mình chụp xuống là giống như chiều Anh Dân nghe được các em nói không? Em không nghe được. Có nghe sơ sơ. Có thấy mấy con thấy biển phải không? Thấy gì nữa? Vừa rồi thì chúng con đã thấy được là có cái bờ biển, có những cái bông hoa, có hình dạng của một cô gái. Một em khác thì có thể thấy có những cái rạn san hô. Bên cạnh đó có thể là thấy một cái hang động, cũng như là chúng con thấy như thế là ngang đó cả. Yeah. So Tom, we asked them to describe what they see. So he translated. They see flowers. They see a lady. They see cave. They see the ocean. So there's a lot of things that they see. Yeah. It's a pretty fantastic painting, isn't it? Yes. Do you guys want to know what it means? Yes. Yes. Ok, để bác nói bằng tiếng Việt trước, để nói tiếng Anh sau cho mọi người. Cô Jenny đó, có một cái cô vẫn có một cái phân biệt giữa hai chuyện là cái văn minh giữa Á Đông và Tây Phương. Cô thấy nó có cái chuyện đó. Thứ hai là cái bức tranh, nếu mà mọi người mà có ai mà đi coi cái biết được cái bức tượng mà Venus the Milo đó, tức là cái bức hình mà tranh của cái thần vệ nữ, tranh của thần mà Hy Lạp, thì nó giống như cái này. Cái cô là cái bức tranh của cái người đàn bà khỏa thân bị cụt hai cánh tay, rồi cái tượng nó như vậy. Thì cái tư thế, cái hình này nó cái shape, cái vóc dáng này nó giống như là cái bức tượng Venus de Milo. Nhưng mà cô Jenny thì cô rất là không thích là cái lối mà vẽ người đàn bà lên, chỉ vẽ những cái nét mặt đẹp, môi đẹp, hay là cái cơ thể đẹp, tất cả cái đó cô không thích cái đó. Mà cô bảo lấy người đàn bà đấy, người phụ nữ đẹp, cái đẹp nó đi xa hơn như vậy rất nhiều. Thì cái đẹp đó nó nằm, cái đẹp người đàn bà huyền bí như là biển, mà nó gần gũi như là thiên nhiên, như là đất của mình sống, mà nó sâu thẳm như là biển. Và cô đem cái ngũ hành, tức là cái ngũ hành là năm cái chất liệu, tức là kim, mộc, thủy, hỏa, thổ đó. Tức là mà mình biết ở trong Việt Nam, văn minh Á Đông nó có năm cái đơn vị đó, là mình có sắt này, gỗ này, nước này, lửa này, đất này, đó, 5 cái đó bỏ vào để trở thành tất cả là thiên nhiên. Nó dựa trên cái đó, mà thiên nhiên nó là cái người đàn bà. Người đàn bà là họ là cái người đàn bà mà cô phụ nữ đó, cô Jenny có nhìn cái thần Venus qua một con mắt nó sâu xa hơn như vậy, và không phải là con mắt phù phiếm, có nghĩa là không muốn nhìn bằng cái đẹp mà của cái người đàn ông nhìn người đàn bà hay phụ nữ, mà nhìn những người đàn bà, người phụ nữ nó rộng hơn, nó bao la hơn. Và cái bức tranh này, cái ý tưởng nó nằm ở đó, nó ghép nối được, thì được là con người nó sâu xa như là cái thiên nhiên, như vũ trụ, như tất cả ngũ hành, chứ không phải chỉ là cái sắc đẹp mà của cái bức tượng tạc của Hy Lạp đưa ra. So basically this is she used the statue Venus de Milo to draw this, but use the elements of nature, the 5 elements of nature in Eastern culture. You have the metal, you have fire, you have wood, you have water, and you have earth. So basically use the 5 elements, and the elements. So the woman, she does not want her woman. Jenny's woman is not a woman that with a superficial beauty, or the beauty that is being looked at from what she called the male gaze. It is much more than that. It encompasses the whole nature. So the depth of the sea, the closeness, and
how would I say that, the warmth of the earth and the different elements. So this is and using Venus de Milo with, to mix, to combine with the Asian, the Vietnamese culture. So she wants to portray herself as a mixture of two different cultures, and that's the root of the painting. Đó là cô Jenny cũng muốn là tại vì mượn cái bức tranh Venus de Milo, tức là cái bức tượng Venus de Milo là một bức tượng của Tây phương, mà đem cái ý ngũ hành, tức là của văn minh Á Đông bỏ vào, nó là cái sự hòa hợp giữa hai văn minh Tây và Đông bỏ vào trong bức tranh đó. Và cái người đàn bà này không phải là một người đàn bà hời hợt, không phải là cái vẻ đẹp là vẻ đẹp chỉ là do cái vẻ đẹp thông thường, cái vẻ đẹp tạm gọi là vẻ đẹp dung tục của người phụ nữ, mà đây là nó phải có một cái chiều sâu. Người phụ nữ đối với cô Jenny là có cái chiều sâu, cô dùng tất cả thiên nhiên để mà đưa vào trong cái bức tượng của một người phụ nữ. That's it. Okay, I stop right now. I need to go get more coffee. Okay, very interesting. Thank you. Thank you. Okay. Go ahead. Beautiful. Thank you for sharing, and Jan, that was very deep. Yes, beautiful. Oh, Jenny. Okay, next slide, please. And this will be my next. So like Jenny, my work is also inspired from nature. So this portrait is of my husband on the left. So it's interesting because we just talked about Venus de Milo, and here's my husband shirtless. Again, I'm drawing it. Cô vẽ bằng than, dùng than để vẽ tranh của chồng của cô. Xong rồi mới vẽ mấy con chim này, con chim ở trên đầu của anh, the bird on the head là an American goldfinch. Con chim đó nó ở bên Mỹ. So the American goldfinch. Ở trên cái vai của anh là con chim gọi là silver-breasted broadbill. Con chim này thì nó chỉ có ở nước Cambodia. That's like old school. Cambodian. Cambodia. Yeah, Cambodia. Xong rồi cái con chim Campuchia. Yeah, that's how. Xong rồi cái con chim ở dưới đây là that's another American or Vietnamese greenfinch. Xong rồi cô mới lấy mấy cái kiếm mấy cái lông, is it lông chim, the feathers, lông, xong rồi làm mấy cái mũi tên. So this is also a prayer of protection for the innocent. That doesn't like a lot. Can you translate that? Or was that a lot? Cô Trinh vẽ cái bức tranh này, cái hình này, ảnh này là người chồng của cô, và ở trên cái bức ảnh này thì có tất cả là 3 cái con chim, và mỗi con chim nó tượng trưng cho một cái ý nghĩa khác nhau. Con chim ở trên đầu của ảnh, that bird, the top, the one on the head is from here, right? Yep. Yes. Okay, là cái con chim đó là ở Mỹ. Và cái con chim ở trên vai cũng là ở Mỹ, nhưng mà cái con chim ở bên ngay cái cánh tay đó lại là con chim của Việt Nam. Và các con thấy cái mũi tên đó là gắn những cái lông chim ở trên đó là để nó bảo vệ, đó là cái ý nghĩa của cái bức tranh này. Xong rồi bên phải là một cái bức tranh nữa. This is lúc mà cô có bạn mà qua đời hồi 2017, cũng về breast cancer. Thành ra lúc mà cô Kelly cô qua đời thì cô Trinh mới vẽ cái tranh này in mourning for her. Thành ra when we talk about death, Dan, this is the one that's about death, but it's also resurrection. So cái con trâu này là nó represent the weight of the world, all the hardship, all the suffering, all the loss that we experience in life. Xong rồi cái self portrait này cô đang ngồi trên lưng của nó, cầm cái con chim, đang giữ cái con chim mà mới chết xong rồi mình thấy con chim nó bắt đầu nó bay lên.
So it's the transformation that happens from one life to the next life. Also the transformation that death and loss has in us as well. Cô Trinh nói về cái bức tranh này đó, nó là biểu tượng khi cô mất đi người bạn của cô cũng vì ung thư ngực, và khi trong thời gian cô buồn đó, cô vẽ cái bức tranh này. Cái con trâu nó là biểu tượng của tất cả những cái gánh nặng mà mình phải mang. Và khi mà cô vẽ một cái người phụ nữ ngồi trên cái bức tranh và cầm cái con chim đó, thì khi con chim nó giống như là con chim qua đời thì nó sẽ chuyển hóa, và nó chuyển hóa nó lại là một cái luân hồi và tiếp tục một cái cuộc sống, một cái cuộc đời mới. Cho nên là con thấy là con chim nó đi theo vòng như vậy, bay lên từ từ và bay lên. Is that what I'm trying to? Does that make sense, Trinh? Yes, thank you. What I explained, yeah. Yes, Các perfect. con có hiểu Thank không? you. Next. Yeah. That was very beautiful. Thank you, Trin, for showing us that. I'm going to talk about the science behind Jenny's float, which you guys have dedicated to her. Let me start out by saying that our home world, the Earth, is a water world. 70% is covered by water, as well as breathable air. And those things are changing now. So climate and oceans are changing rapidly. And it's really important that we understand why that is happening and what we can do to prevent suffering and destruction on the earth. So the way we understand the natural world is with science. And science means we observe the world, we experiment, we try things with the world. We come up with theories. That's what inspired Jenny and other people who are very interested in science, is understanding how the world works. All life on Earth depends on the ocean. Yep. Can we pause just in case they need the translation? Can we pause for translation? Yes, I forgot. Chú Tom nói đó, Science of Jenny's Float là cái đó là một cái chương trình mà tụi con cũng đã đóng góp và là một phần của cái chương trình này. Và cái trái đất á, là xung quanh trái đất là khi con nhìn cái quả địa cầu này đó thì con thấy là nước là is it 1/3 of the earth that is surrounded with water, Tom? 3/4. 3/4 của trái đất. 3/4 của trái đất này là xung quanh bao bọc bởi nước. Và khí hậu đang nóng dần và thay đổi. Cho nên mình cần phải hiểu, áp dụng và tìm hiểu làm sao mình có thể bảo vệ cái môi trường như thế nào. Anh Dân, nếu như em thiếu cái gì thì anh góp ý thêm ha. Cứ nói đi. Tom, go ahead. Go to the next slide. Okay. So all life on our planet depends on the ocean. Half of the air that you're breathing right now in this room, half of that air is coming from tiny plants in the ocean. They're called plankton. And these are tiny single-celled plants floating in the upper layers of the oceans. Go ahead, here's a picture of plankton here. Oh, sorry. Let Yen explain this because I think it's important for them to understand this part. Okay. Ông Tom vừa mới nói đó là tới 50% cái không khí mà mọi người hiện giờ đang thở đó là nó từ những cái sinh vật rất là nhỏ bé mà ở dưới đại dương nó ra. Những cái này nó gọi chung là plankton. Không biết là plankton tiếng Việt thì bác cũng chịu không biết dịch. Cái là sinh vật phù du anh.
Không phải sinh vật phù du đâu. And Cái đó marine là animals, cái đó ở every cái animal chữ that's living in the sea. Google nó dịch sai, đó không phải cái sinh vật phù du đâu. Cái Em nghĩ là plankton này sinh đó, vật, plankton này sinh nó là vật. một cái loại, nó giống như là nó là cái nguồn của tất cả các rong biển, tất cả những cái đó ở phía dưới. Nó thật ra là cái con vật đi rất là nhỏ, nó giống như có giống như những cái tế bào đó, những cái tế bào nó là cái tế bào sống đó. Rồi nó dần dần nó mới qua là trở thành cái thực vật ở dưới biển đó. Thì cái đó, cái plankton là cái đó, mà cái 50% của cái không khí mà chúng ta đang thở hiện giờ là nó bốc từ cái đó nó ra. Cái dưới plankton nó tạo ra cũng giống như một số cái dưỡng khí mình ấy là từ cây ra, đã đại khái thế. Okay, go ahead. So people obviously depend on the ocean for a lot of our food. And loài người thì phải dựa vào trên cái đại dương về vấn đề thực phẩm của mình. And the oceans help keep our planet warm and habitable. So sunlight coming in to heat up the earth, some of it goes into the ocean instead of the air. Some of the sunlight energy is reflected from sea ice back up into outer space. So the ocean and the ice on the ocean help to keep our planet cool. Là cái nước biển và những cái nước mà biến thành băng hà, tức là cái đá đó, thành đá đó, núi đá đó, cái gọi là băng hà đó, là sẽ là giúp cho cái hành tinh của chúng ta nó được mát. Có một số ánh sáng mặt trời đi thẳng xuống dưới biển, rồi có một số ánh sáng mặt trời nó phản chiếu lại từ những cái băng đá đó, phản chiếu lại đi ra ngoài cái hành tinh quả đất, để mà nó có theo những cái chu kỳ. Thì vì vậy mà cái đó là cái biển nó giúp cho cái nó thu nhập nước, ánh mặt trời vào, hơi nóng vào và phản chiếu ra ngoài, để cho giữ cho cái hành tinh này nó được mát mẻ, nó mát mẻ không đúng, mà mát. Yes sir. So obviously we want to protect our ocean and our climate. Và đó là lẽ đương nhiên mà chúng ta phải bảo vệ cái đại dương chúng ta. That's how we live, to help us understand it. Đó là lý do, đó là cái chúng ta sống như thế nào, đó là từ đó mà ra. Okay. When I stop, just go ahead. Okay. So one of the ways that we understand the ocean is through these robot Argo floats, which are floating in the ocean. And here's a picture of them on the right side. These things are about 1 meter tall. And the float has an onboard computer. That's what makes it a robot. So it's got a computer that controls how the float behaves while it's in the ocean. It has sensors here up at the top and down at the bottom that measure things about the ocean, the water temperature, the dissolved oxygen, the chlorophyll, the plants, and more are being measured by these floats. This antenna at the top communicates with a satellite in space. So the float, when it comes up to the top of the ocean, can send the information it's collected back up to space, kilometers above the Earth, and then that satellite sends that information to us, and that's how we will see the data in a few minutes here. It's how many kilometers above the coming from the ocean? 700 kilometers for these Iridium satellites. Okay. Mọi người có hiểu không? Một trong cách mình tìm hiểu đại dương nữa là bằng những cái robot này. Robot ngày xưa gì là người máy, bây giờ không phải người máy, bây giờ nó có cái máy vi tính computer trong đó, gọi là robot. Thì bây giờ mình nhìn qua cái robot này phía tay phải, nó có là nó cái ở phía trên đỉnh của cái robot này không có tính cái anten, không có tính cái cột anten đó, cái tính từ cái đỉnh này đó, nó là những cái chỗ để nó nhận, nó lấy đi xuống dưới biển và họ tiếp xúc với nước biển để mà nhận những cái dữ liệu ở trong biển, có những cái gì, rồi có những bộ phận điện tử mình có thấy chung quanh này, có những cái để mà bơm nước ra, mình thấy cái bơm có pin, nhưng mà trong này là cái chính của nó là phải có một cái máy, có một cái bộ óc điện tử trong đó, vì vậy mà nó trở thành robot. Thì tất cả inside the float there's a little
thì cái thông tin mà thu thập được của những cái robot này thu thập được thì sẽ được gửi ra bên ngoài. Cái tín hiệu được gửi ra bên ngoài bằng những cái anten này, gửi ra cho những vệ tinh là 700 cây số ngoài mặt đất, rồi sẽ phóng lại để cho mọi người biết tức là dùng cái khoa học để mà hiểu được, để mà có được những thông tin về cái về ở phía dưới đại dương có những cái gì. Đây ở bên này nói này, cái sensor sẽ làm là đo được cái độ nóng của nước biển, đo được dưỡng khí, đo được cái chất lục diệp tố và rất là nhiều những cái thứ khác. All right, I think that I'm just learning the ABCs of aquamarine science, and I'm very impressed. Professor Tom. Isn't this amazing? This is amazing. Yes, Professor Tom. You know that. Yeah, I just remember somebody talk about climate change and said, of course, we just have, it's now autumn, you know. So in the bottom of the float, there's a balloon, and the computer on the float can fill this balloon with some oil, which causes the float to come up to the top of the ocean. The computer can also pump oil out of the balloon and store it inside a chamber here, which causes the float to sink in the ocean. So this robot controls whether it goes up goes deeper or shallower or comes up to the top. Cái robot này nó ở dưới nó có một quả bóng, để quả bóng nó chứa dầu, và cái quả bóng đó, quả bóng nó có một cái bơm, tức là khi mà muốn cho nó nổi lên cho nó nổi lên hay chìm xuống, một trong hai thứ, thì bơm cái dầu nó vào trong cái quả bóng đó, thì hoặc là rút khỏi dầu ra khỏi quả bóng, nó vào chỗ một cái chỗ hổng ở trên cái robot này, thì đó là để thay đổi nó chìm hay nổi, cái robot nó chìm hay nổi, để mà mình có thể thay đổi được cái chiều sâu của cái robot, để có thể tìm hiểu được đại dương ở các mức độ sâu khác nhau. Và em cũng có muốn góp ý thêm là cái robot này đó, các con là nó có thể đi xuống sâu ở xuống dưới mặt dưới. Here's the float being put into the ocean. Đó, người ta đang thả cái float vào. 2.000 mét, có thể đi sâu xuống được tới 2.000 mét. Oh, it can go 2,000 meters deep. Yes, we'll talk about that in a second. That's not deep enough. We'll see what we can do about that. Let's get some funding. Let's get some funding. There you go. So I should also add that Argo is an international project. So these Argo là một dự án quốc tế. Partners from more than 30 countries contribute to Argo. All of the data that's coming back from these floats free and open, available on the internet. And down here, there's just many of the countries that have actually built floats and put them into the ocean. So there's a lot of them. Tức là cái dự án Argo này đó là có được sự cộng tác của 30 nước mà mọi người thấy những cái tên ở phía dưới đó, và tất cả những cái thông tin thu thập được từ đại dương do những cái robot Argo này lấy được thì được chia sẻ trên internet. Mà những cái robot này không phải chỉ có mình Mỹ bỏ robot xuống nước, mà có rất nhiều nước ở trong những cái quốc gia trong cái danh sách này cũng đưa đem cái robot này bỏ xuống biển. So the float, the Argo float, has sensors that measure things about the ocean. And Jenny's float and many like it actually have 8 sensors on board. So up at the top here is a sensor that measures the water temperature and the salinity. That's how much salt is in the water. And this map shows the temperature of the ocean is not the same everywhere. The color represents the temperature. So orange is warm, green is cooler. So here's the South China Sea. Here's Hue, Vietnam, right here. So you can see that the temperature is different in different parts of the ocean. And these floats help us to measure that. There's a dissolved oxygen sensor that tells us how much oxygen is in the water.
And fish that we eat and that live in the ocean absolutely must have enough oxygen to survive. A pH sensor, this is also acidity, measures how much acid is in the water, and certain small creatures in the ocean like this snail can only build their shell if the acidity is low. Plankton, our old friend down here, we can measure the nitrate, which is food for plankton, and we can also measure chlorophyll, which is the green color of plants, with the float sensor. And finally, we can also measure how much mud, how much material is floating in the deep water. This is a satellite picture of the Mississippi Delta. And you can see that the water is not just blue, but is different shades of blue. And that's because of mud from the Mississippi River suspended in the ocean in the Gulf of Mexico. So the sensors on the float are, that's the heart of these floats. Những cái sensors, Trang có biết cái sensor gì, cái tiếng Việt là gì không? Những cái sensors là những cái mà có thể không phải, cái sensor là cái bộ phận để có thể là nó nhạy bén để nó có thể hấp thụ được những cái thông tin xung quanh, tức là nó có thể cảm thấy được xung quanh, chứ sense là cảm thấy đó. Thì cái này vậy mình cứ tạm gọi là cái sensor đi cho nó tiện. Cảm biến. Cảm biến. Thì cái sensor đó là nó ở phía trên, nó đo thứ nhất là đo cái nhiệt độ của biển. Thì mình thấy ở bên cái bức ảnh, cái họa đồ phía bên tay phải nó có nhiều màu khác nhau. Thì cái màu mà từ màu cam nó ra là màu ấm cho tới màu vàng nó đỡ đi, rồi cái màu xanh lục tức là nó mát đi. Cái nước đó mình cần biết nhiều khi ở những cái nước mỗi cái chỗ nhiệt độ của mỗi vùng nó khác nhau như thế nào. Cái thứ hai là cái độ mặn của nước biển, và thứ ba là cái chiều sâu của nước biển. Cái một trong những cái sensor khác thì họ đo cái dưỡng khí ở biển, là tại vì cá nó cần cái dưỡng khí này mới sống được. Mình biết xong là cái ở một cái vùng nào đó có còn đủ dưỡng khí để nuôi cá không. Ở phía bên tay trái của cái robot ấy, mình có thấy là ở trong này nó có một cái bộ phận nó đo cái pH, tức là cái độ vôi với độ vôi và axit của biển. Tại vì có những cái loài vật, ví dụ như những loài sên biển, ốc biển, nó phải cần có cái pH nó phải thấp, có nghĩa là độ vôi nó cao thì nó mới có thể làm ra cái vỏ để mà có những con ốc có được. Rồi cũng đo luôn cái chất nitrate, cái nitrate là một trong những cái chất chính để mà cho cái plankton mà lúc nãy mình đã nói tới, đó là những cái này phải nói là sinh vật là vi sinh của biển đó, là ở tận phía dưới đó, dưới biển phải có những cái này, và đo luôn cái độ lục diệp tố, tức là cái chlorophyll. Cái lục diệp tố là cái chất mà làm cho lá cây nó màu xanh. Và còn nữa là còn phải đo thêm cái gọi là cái độ trong, cái độ sạch của nước, là tại vì nước không phải là chỉ có một thứ. Mình nhìn cái bức tấm ảnh mà chụp từ không gian chụp xuống từ cái vùng delta, tức là cái vùng mà cửa biển của sông Mississippi chảy ra biển, mình sẽ thấy là cái nước chảy ra biển. Thì những cái chỗ đó nó có nhiều màu khác nhau, tại vì trong nước có không phải chỉ nước không mà đôi cả bùn trong đó nữa. Thành ra muốn đo cái đó, để tất cả đo làm gì? Đo để mà biết rằng là cái biển nó hiện giờ những cái vùng nào biển nó đang thay đổi, và nó có một nguy hại cho những sinh vật kể cả cái vi sinh, tức là những cái loài mà nó nhỏ li ti đó. Ở dưới đó có để bảo vệ những cái chuyện đó. Bây giờ mình phải để quan sát để về những cái đó là tất cả cái nhiệm vụ của cái con robot Argo này. All right, I summarize it. I don't actually literally, that was a perfect translation. Yes, I love con robot. It's like it makes it more human than just robot guy. It's con robot. I love it. In Vietnamese right now, người ta không dùng gọi là cái xe mà gọi là cái con xe. Thành ra for some reason, the Vietnamese turn the automobiles and some of the mechanical instruments into a feminine. So before I show you the next slide, so as we were talking about earlier, we asked
We asked how deep do these robots go? And before I show you the next slide, I just wanted to remind you, how far is 1,000 meters? So in this map of Hue, you guys are here right now at the FHF shelter. Here is San Van Dong, the stadium. That's almost exactly 1,000 meters. So I don't know if you guys ever walk there, but that gives you an idea of how far 1,000 meters is. There's no straight road from home to the stadium. Okay, let me. Yeah, I kind of figured that. Yeah. Mr. So now O'Reilly. I'm going to show you how the float behaves while it's in the ocean. So it goes through what's called a 10-day float cycle. So the float sinks to 1,000 meters, goes to sleep, meaning it goes into a low power mode, and drifts with the ocean current at 1,000 meters for 9 days. So 1,000 meters, that's here from the shelter to the stadium. That's how deep that is. Next, after 9 days. Tom, can we Sorry? describe that with, do you think we can pause and just describe that, Sure. Tức là what it's doing? tức là những con robot này nó ở sẽ trong cái trạng thái là trạng thái tĩnh, tức là nó ngủ, nằm ngủ là ở một cái 1.000 mét, nó trôi, nó nằm im và nó trôi đi. Ở trong 9 ngày nó sẽ trôi đi được 1.000 mét. Are we talking about 1,000 meters down or 1,000 meters across? 1,000 meters down, deep. Tức là nó sẽ trôi xuống 1.000 thước sau 9 ngày đó, tức là nó ngủ đi và để 9 ngày sau nó đi xuống. Oh, that's too slow, you know. I walk 1,000 meters just 15 minutes. 9 ngày là bác sẽ dân xuống 1.000 bay. thước. Man, I'm glad you're translating. So after drifting for 9 days, 1,000 meters deep, the robot wakes up, starts using battery again, and dives to 2,000 meters. And then right after reaching 2,000 meters, it fills the balloon on board and quickly rises up to the surface. Now, this takes a couple of hours to go from 2,000 meters up to the surface. And as it rises up through the water, it's making measurements. All the sensors are measuring data all along this path as it comes up. This is what we call a vertical profile measurement. Lúc nãy bác quên dịch là đi ngủ bằng cách là tắt cái bình điện đi, mình gọi là bằng bình ắc quy đấy. Ở đây gọi là bình ắc quy đấy. Thì khi mà tôi đi sau 9 ngày đi xuống được 1.000 thước thì nó lại tỉnh giấc lại, nhưng mà tỉnh lại làm gì? Tỉnh lại để mà chui xuống thêm 1.000 thước nữa. Thì sau khi 1.000 thước rồi thì lúc đó thì cái lúc mà trôi xuống 1.000 thước lại tắt máy đi nữa để trôi xuống. Khi mà tới 2.000 thước rồi thì lúc đó mới thức giấc dậy, tức là cái bình điện nó lại bật lên lại. Và đó nó tính được ít nhất là 2 tiếng đồng hồ nó mới lên được tới mặt nước biển. Tức là khi đó mới bơm cái nước vào cái quả bóng. Lúc nãy mình nói ở dưới đáy nó có quả bóng đấy, bơm nước vào. Oh, do they pump the balloon, right? To make it float. So you have to get the water out of the balloon, right? Well, there's oil in the balloon, and then you have there's to get the oil out of the balloon. Yeah, you suck the pump sucks the oil out of the balloon to make it cái sink. máy bơm nó sẽ hút cái dầu ra khỏi quả bóng để cho quả bóng nó to ra, thì ở phía dưới khi quả bóng nó không còn dầu trong nó nhẹ thì mới nổi lên được. Thì cái chu kỳ mà nổi lên được, cái thời gian mà nổi lên được lại trên mặt biển đấy, tức là mất 2 tiếng đồng hồ. Only 2,000 meters to go back to the surface of the sea, the surface of the ocean. Yeah. But it takes 9 days to go down 1,000 meters. And that takes several hours. Well, no, it goes to 1,000 meters pretty quickly. So let me show you the next step. So the next step, once it's on the surface, now it can talk to a satellite that's in space, in Earth orbit, overhead. So the float sends all the data that it just collected on this ascent. It sends all that data to the satellite. Okay, tức là khi mà lên tới mặt biển rồi thì nó sẽ phát tín hiệu, truyền những cái thông tin nó lên một cái vệ tinh. Vệ tinh tức là một cái satellite ở đâu đó trên không gian. Thì từ cái satellite đó cái thông tin sẽ được thu ghi lại, tức là nó phát tín hiệu xuống lại quả đất, và mình sẽ có được cái thông tin về biển từ đó mà ra.
Thì nói chung là lúc đấy bác nói ngủ thì ngủ là chỉ là cái ngủ là ngủ về cái bộ phận chỉ cái ngủ là không có làm việc, nhưng mà cái sensor nó vẫn tiếp tục để trong cái 9 ngày nó vẫn tiếp tục thu thập cái tín hiệu ở những cái tín hiệu ở trong ở dưới đại dương để biết là có những cái thông tin ở đại dương, chứ không phải là ngủ là bộ óc vẫn làm việc. Khi ngủ bộ óc vẫn làm việc. Okay. The danger of working with these things here, you just look at Tom's face, you'll know. Okay, so It's aged me you look 20 like years. Captain Sisu. There you go. There you go. So then the final step is, after it sends the data home, the float sinks again back to 1,000 meters, and it starts this whole cycle over again. So the Jenny Doe is doing this probably for about 7 years. There's enough batteries on the float to last 7 years, and that's about 200 to 300 of these cycles. Okay. Sau khi đã phát tín hiệu lên trên vệ tinh và từ vệ tinh đưa trở về quả đất rồi, thì cái float này nó đã lại chìm lại xuống, lại đi xuống cái chiều sâu 1.000 mét nữa để bắt đầu lại cái chu kỳ này. Thì how many cycles together? About 200 to 250, something like that. Okay. Thì nó sẽ cái hành trình này, cái BARI tức là cái ắc quy này có thể kéo được tới 7 năm, và như vậy là có từ 200 lần cái chu kỳ như vậy, 200 đến 250 lần những cái chu kỳ này để mà thu thập tín hiệu xong rồi phát tín hiệu ra và nhận tín hiệu lên được quả đất. Tức là chúng ta trong vòng 7 năm nữa thì cứ tiếp tục cung cấp cái thông tin về đại dương cho người ở trên đất liền. And that's why I feel so bad for Jenny, because it's such a lonely journey. But she's got a whole lot of friend floats that are surrounding her. So Jenny is going to say bye-bye to Chingbai, bye-bye to Alin, bye-bye to Dan, bye-bye to Tom, and she's now becoming friends with the planktons. Okay. Yes, that's great. Yes. So here I'm showing several floats, and each one is doing that 10-day cycle, right? It's rising up and down in the ocean once every 10 days and collecting data. So in this case, it's temperature. And this picture shows the warm water as red and the colder water as blue. And you can see these floats are building a three-dimensional picture of this part of the ocean, right? So now you can visualize, how is the temperature changing in 3 dimensions? And the data is coming home via the satellite overhead. So this picture here is not, they did, the robots did not send these pictures. So we are building these pictures, right? We're building this picture on shore from the data that we get from the float. Yes. Khi mà tất cả những cái thông tin mà nhận được từ những cái robot này ra đó, thì về đây chúng ta có thể dùng cái đó để tạo nên theo một cái hình ảnh không gian 3 chiều ra nguyên cái vùng mà của cái vùng mà cái robot mình tạo vào cái float nó cũng giống như một cái là cái phao vậy đó, tức là cái này nó cũng giống như một cái loại phao, tức là nó nhưng mà cái phao này nó hơi khác, lúc nó chìm xuống lúc nó nổi lên được, thì nó sẽ dùng tất cả những thông tin đó mà biến thành một cái họa đồ 3 chiều, họa đồ về cái khu vực của đại dương mà cái robot này nó đi thám hiểm trong những cái chu kỳ đó. Mỗi lần mình thông lên mình có thể dịch ra được, mình thấy được cái nhiệt độ nó biến đổi như thế nào bằng cách nhìn vào màu nước, tức là những cái vùng màu xanh dương đó là những vùng lạnh, vùng đỏ, màu đỏ là màu nóng, rồi đỏ màu vàng thì bớt nóng ra, màu xanh lục thì bớt nóng đi một chút, và dĩ nhiên là màu xanh dương là cái vùng lạnh, mà mình thấy rõ ràng là mình có thể hiểu được cái sự biến chuyển của nhiệt độ của cái nước biển nó như thế nào qua những hình vẽ đó. There are thousands of these Argo floats now. Jesus, and you're so polluting. Now we're building a three-dimensional picture of the entire Earth ocean using Argo floats. Hiện giờ
có tất cả 3.873 tất cả những cái float như thế này, tức là tất cả những con robot như thế này ở khắp thế giới. Và bây giờ mà nhờ cái số này, số những cái con robot ở khắp thế giới is completely revolutionized how oceanography is done, completely changed it. Và chúng ta sẽ dùng cái này để mà có thể vẽ lại được tất cả về có thể họa này, phác họa ra được cái đại dương, tức là nước biển trên khắp cả toàn thế giới. Và những cái con robot này đó, nó đã làm thay đổi hẳn cái cách học về đại dương học của thế giới. Mấy con có câu hỏi gì không? You have any question? Đang ngáp chưa? Okay, go ahead. So now let's talk about Jenny's float. Trin, Yes. you want to talk? Yes. So we were so inspired about doing this with all of you. How many of you took part in the design of the float? Hỏi bao nhiêu các con trong các số các con đấy, bao nhiêu đứa là có tham dự vào cái trang trí thiết kế cho những cái hình ảnh ở trên cái float của cô Jenny? Giơ tay lên coi người nào vẽ, đứa nào vẽ bỏ lên trên đó. Anything? Oh, yay! Oh, that's so Tất cả great. bao nhiêu cái hình này có ít quá không thấy được hết. Bao nhiêu người? Bao nhiêu người? Tất cả là bao nhiêu các con đã tham dự? Hồi đó thì đông lắm, nhưng mà hiện giờ có mặt ở đây nè, là có mấy đứa. Dạ đưa về. Dạ tất cả mọi người đưa về mà chỉ chọn 3 bức cuối. Tất cả mọi người đều vẽ. Everybody participated. That's so great. But the pictures, but the drawings selected, but the how do you say that? The judges, you know, Ching Mai and others only selected a few, but everybody contributed a design to the float. Okay, so we were so inspired about the artwork, about your beautiful artwork, about this project, and doing this with you, that we decided within days that we would, originally we were going to send the images to the folks at the lab to draw, but we were so inspired that we decided to take a one-day trip, fly to Seattle, draw on the floats, and then fly back that same day. Tức là cái con đã tạo được cảm hứng cho cô Trinh Mai, với lại là thấy mọi người xông xáo quá, hăng hái quá, thành ra đáng lẽ ra là chỉ gửi những cái hình ảnh đó qua máy vi tính, rồi xong đó người ta bỏ lên trên cái file đó, tức là cái float đó của cô Jenny đó, thì hai người mới đi thẳng ra Seattle và đến thẳng nơi đó, đến tận nơi để mà vẽ lại những cái hình ảnh mà mấy con cung cấp cho hội đó, thì mới vẽ lên trên những cái con robot đó. Yes, thành ra đây là it's just an excuse for them to go and have fun. That's all there is to it. Okay. Oh yeah, it was fun. It was fun driving 5.5 hours to San Jose, taking that flight, coming back, and then driving 5.5 hours back to Southern California immediately. That was fun. But it was fun. Yeah. So the next, so here's Tom. That was Tom and I on the plane. Very excited about it. The view from our seat. And then next slide, Tom, please. Okay, so here we are arriving at the University of Washington's Lab of Oceanography. There's Greg and Rick and Tom, if you want to add something. Yeah, so this is at the University of Washington, where these Argo floats are being built. And that day, my friend Patty Eaton, Dan knows her as well. She was a friend of joined us at the lab to adopt a float. Is that her? Yep. This is, yes, on the left, Patty.
Okay. Um, Thì đây là ở đại học ở Washington đây là bang Washington chứ không phải là thành phố Washington DC, hai cái khác nhau. Đây là Washington cũng nằm ở cái bãi biển ở bên bờ biển miền Tây, tức là cái thành phố miền Tây của nước ở miền Tây Bắc của Mỹ. Thì ở trong phân khoa đại dương học thì mọi người đến đây, đây là nơi mà sản xuất ra những cái con robot này, những cái float này đó, sản xuất ra thì đi kèm với Tom với lại cô Trinh Mai có một người bạn khác của Jenny là bà Ethan, là đây này, bà tên là bà Patricia Ethan, mình chỉ thấy lưng của bà và cái tóc bạc của bà đây, ở đây thôi. Đấy là cái người mà ở cái góc trái của cái tấm ảnh đó, cùng đi chung lên trên đó để mà cũng là bạn cũng rất khá thân với Jenny, thành ra nhân cái dịp này họ lên để xem, quan sát và để cho cô Trinh Mai cô biểu diễn cái tài vẽ của cô vào trong những cái con robot này. okay, so Toàn là để there's đi chơi, a toàn là mượn cớ để đi chơi vui thôi. he's saying we're just finding an excuse to have fun. Well, duh, sure. I mean, yes. So here's where they're building the robots, and there's hundreds of these that are being built in this lab. Ở trong cái phòng thí nghiệm, phòng lab này đó là có họ đang tạo ra, họ đang ráp lại những con robot này, và ở trong này là họ sản xuất hàng trăm cái con robot này ở trong ngay cái phòng lab này. Next slide, please, Tom. Okay, and so, oh, that was the same. Okay, so this is the antenna. So on the left, we have Greg here that's describing how these floats are working, how they're building them. And here on the left, you can see the antenna. Đây là cái antenna that sends the information up to. This is actually I was wrong. This is actually the temperature and salinity sensor here. Oh. And this is the pH sensor here. Yeah, it cannot be an antenna because so the antenna is very long and fragile. Right, so right. they don't put that on until the end, until it's on Right. the ship actually. Oh, Right. okay. So đây là một trong những cái sensor đó, cái sensor để đo một thứ là cái sensor cái hình bên tay phải đó. Bên tay trái, who is Greg? Is he from the University of Washington or Yeah, is he's University of Washington Oceanography. Okay. Tức là ông này ở trong đây là Greg của phân khoa đại dương học ở Đại học Washington. Okay. So Greg actually went on the ship to deploy Jenny's float, and we'll show you some. Tức là ông Greg này ông lên tàu đi ra ngoài khơi để mà lúc đó để mà triển khai tất cả những con robot này. Okay. Nope. Oh, yes. Sorry. And here's Greg and Rick. Ông Greg với ông Rick đang kiếm một cái. They're looking for a float to dedicate to Jenny. Just kind of gave up mid-sentence there. It's kind of like picking out a puppy at the pet store. So you guys actually had the chance to select which one to put the designs on? Well, they gave us they selected. Yeah. So they selected a float for us, and the one that they selected. So on the right here, you have Tom and Patty. They selected number 21267, and it was so interesting because Jenny is very superstitious in things, and so that number added all up adds up to 18, which adds up to 9. So it was like lucky number 9 float, which was so perfect. There you go. So tức là cái float mà có cái số bên kia đó là cái float, cái số là cái số của cái float mà mọi người chọn, của ông chọn cho Jenny đó, 21267 đó. Thì cô Trinh Mai cô nói là tại vì cô Jenny là mê tín đó, thành ra tin dị đoan, thành ra cái này cộng lại là 18 cộng là 9 nút, thành ra coi này là rất là hên. And I was expecting to see whether you could put like the 22 20 and then 266. That's her birthday. But, Next time, next float.
And here's your artwork. Đây là mấy cái tranh của Yeah, các look at con. that. Thành ra Mấy cái tranh mấy con gửi sang đó. yes, thành ra ông Tom với cô Trinh chỉ có nhận được 4 cái tranh thôi. Is that right? We only received 4. Yes. Các con vẽ mấy tranh? Vẽ nhiều nhưng mà chỉ lựa 4 cái thôi. Oh, only 4 was sent. Yeah, we got 4 designs. Okay. Was that all 4? Was that the okay? So we were going to choose. Trước thì mình nghĩ là mình sẽ chọn một tranh, nhưng mà but we loved them all. Nhưng mà thấy mấy cái tranh nó đẹp hết, thành ra cô mi vẽ mỗi cái tranh ráp nhau ở trên cái float. Okay. You want to next slide, Tom, please? Thank you. See, so we used all 4 of them, and I didn't know how many they had sent, but we included all of them on the float. You can see on this left image. Tức là cô Trinh Mai cô chép lại mấy cái tranh của con lên trên cái float này. Cô Trinh Mai vẽ cũng được cái nhỉ, chứ coi cũng được, cũng biết vẽ phải không đâu. So. Well, she knows how to draw, right? Okay. Yeah. I can love give it. It was quite wonderful to see your kids' designs transferred from the paper to the actual float that's going in. Ông cảm thấy là một chuyện rất là tuyệt. It's pretty cool. Một chuyện rất là tuyệt diệu khi thấy được tất cả cái hình vẽ rất là đẹp của các con mà được phát lên lại, được ghi lại lên trên cái float đó, là một cái chuyện mà rất là đáng nhớ, và một chuyện rất là tạm gọi là tuyệt diệu. Thì cái hình này á, là bà Patricia, ông Greg, ông Tom, ông Greg với ông Rick á, là 2 người mà ráp mấy cái float này, mấy con robot này. Isn't it Robo? I think Robo was like anyway. Xong rồi ông Tom đây với cô Trinh, thành ra we were so excited. This was like such a celebratory project, because how cool that your artwork is going to be floating in the ocean to help preserve the earth in honor of our dear cô Jenny. That is so amazing. Tức là tất cả đây là tất cả cái ảnh của tất cả mọi người, là có bà Patricia Eaton, bà bạn của Jenny lúc nãy đó, 2 ông Greg với ông Greg and who's the other guy? Rick và Greg, rồi cô Trinh Mai với ông Tom đứng đó để chụp chung, rồi tất cả cái hình của mấy con vẽ thì cô Trinh Mai cô lại đem cô vẽ lại lên, mượn những cái đó, vẽ theo những cái đó, mẫu đó vẽ lại lên trên cái float này, cái robo gì của Jenny đây. Và cái này nó sẽ là tất cả, biết là tất cả những cái tấm ảnh nó sẽ trôi ở trên đại dương, nó sẽ trôi đi rất là xa ở trên đại dương, và để thu thập lại tất cả những cái thông tin về thông tin cần biết về sự thay đổi của đại dương. Yes, and all in honor of Jenny, who brought us together, which is so amazing. Tất cả cũng để vinh danh Jenny. She would love this. Okay, next slide, please, Tom. And here's the artwork. I just wanted to dedicate one. We wanted to dedicate one slide to just this beautiful artwork that we appreciated so much. Okay, so let us ask. Each of the artwork here, cái tác giả của từng cái này là ai? Cái mà bên trái hay là ai vẽ? Dạ. Bên trái mấy con. Tại mới chịu rồi, chị Vi vẽ. Vi vẽ hả? Rồi cái con cá mập phía trên là ai vẽ? Cho con. Lam hả? Lam vẽ hả? Dạ đúng rồi. Rồi cái mặt trăng bên này là ai? Bên Mi. Ai?
Có nhớ không? Cái mặt trăng này nè. Nhi đến đây. Nhi hả? Hai đứa phải dám Nhi với tay. Nhi là cái tàu này là Nhi. Còn cái mặt trăng là ai? Dạ, cầm Nhi và tay về đứa tránh được. Nhi là cả hai cái hả? Em nói với bạn Wow. ở dưới nó của Nhi như vậy. Mọi người muốn biết tác giả có bức tranh này. Dạ. Bên trái hết là Vi hả? Dạ. Cái tàu dưới này là của Nhi nè. Cái Con cá mập này của Lam nè. Tao ở dưới là của Huy. Còn hai con cá voi là của Lam. Đấy cũng... Cái hải đăng là của ai? Hải đăng là của chị Vi. Chi. Còn cái chị Vi. hai Vi là cái tàu cũng Vi mà cái hải đăng cũng Vi. Lại đi. Hải đăng là của Vi, trắng là của Tài và Mi. Tranh của Tài và Mi. Dạ. Con cá voi là của Lam, con thuyền là của Duy. Duy. Ok. Duy. Okay. Duy. Congratulations, Art. Ok, cái này phải dạy dỗ cho phải mấy con phải dạy cho thằng Duy một bài học nha. Bắt phụ nữ chèo cho mấy tên đừng rựa ngồi trên thuyền là không có được. Phải đàn ông đứng chèo cho đàn bà ngồi chứ làm sao đàn bà đứng chèo thuyền cho đi chở mấy người đàn ông ngồi vậy. You know, you need to phải lịch sự một chút. The woman rowing the boat for a whole bunch of guys here. Well, you know, Jenny was kind of a go-getter. Isn't that like, let me take it. She was kind of a go-getter in that way. I would add that all of these designs are just inspired, and they're beautiful and show a lot of love for Jenny. And when I interact with other scientists and engineers on the Argo project, when I describe to them, okay, I need to get to Washington to the lab to do such and such, and tell me when the ship is going out to sea, I tell them about what you guys did, and I show them these drawings that you kids did, and they're just like, they're amazed. They said, this is the most beautiful float we've seen yet. Những người kia, thật ra những bức tranh này đó đã làm cho mọi người đó cái tạo nên rất là nhiều cái cảm hứng cho rất là nhiều người, kể cả những người khi mà được xem những cái bức tranh này đó, họ dần như họ bị ngỡ ngàng khi mà thấy những bức tranh này là họ rất là ngưỡng mộ tất cả những cái sự cố gắng. Nói chung thì là cái sự xúc cảm nó rất là cao khi mà thấy những bức tranh này của các con được đem ra đó, rồi xong đó được bỏ lên trên cái float. Okay, so here's Jenny's float. On the left side, you can see that they're testing it. And then in the middle, they're packaging it into a box. Packaging it. And then here's on the right side, they're lowering it down into the water. Những cái tấm hình mà khi mà những cái này bỏ lên trong thùng để đem ra đại dương, sau đó thả cái robot mà của Jenny xuống biển. Well, she's going to be lonely. But there's 3,000. She's got a lot of company out there, Dan. She just made like 3,000 friends. Yeah. And here it is. That is her actual float that's in the ocean. And what I love is the thought that from where you are. It's quite fitting because Jenny loves the sea, and she has her horoscope sign is Pisces. Okay, so it's very fitting for her. Yes, and I love the idea too that cái dấu của Jenny là song ngư, và Jenny rất là thích biển. Ngày xưa Jenny là sinh ở ngay Vũng Tàu. She was born by the sea and in the city of Vũng Tàu, so it's very fitting for her. And I also love the idea that this ocean is, well, not this ocean, but there's an ocean that's like
the bridge between us and Vietnam, like directly across, which is a really beautiful idea that she's kind of floating in these waters that connect us. Yeah, you can walk across. So just a timeline of where we've been, you guys. So on the right, this is a picture of the research vessel Roger Revelle, which is a big ship. And this is the ship that took Jenny's float out into the ocean. Hey. So almost a year ago is when FHF adopted the float, named her Jenny Doe, and then you kids made drawings to decorate the float. Then in March, Trin and I visited lab in Seattle, Washington, and Trin transferred your art. Then in April, Jenny's float was air freighted to Cape Town, South Africa, from Washington to Cape Town, where in September, the Jenny Doe was loaded aboard the Revelle, this big ship here on the right, along with several other floats. Then the Revelle cruised across the South Atlantic Ocean to South America, deploying those floats along the route. And as of today, right now, the Jenny Doe is in the ocean, taking data and sending it home via satellite in space every 10 days. And the ocean currents are carrying Argo floats like the Jenny Doe for maybe another 7 years or so exploring. Here's, oh, I'm sorry. Any translation there? Không, cô bác anh Danh chia sẻ cái em nghĩ cái chi tiết này đó có ý nghĩa với mấy đứa em, mấy đứa nhỏ đó. Có gì anh chia sẻ về cái timeline này đi. Tức là vào đây mình ở trên này có cái bảng viết đó, vào tức là tháng 2 năm 2003 đó là hội bắt đầu bảo lãnh, tức là đứng ra mà coi như là nhận lãnh một cái float đó và đặt tên là Jenny Doe, và tất cả các con bắt đầu vẽ những bức họa để mà bỏ lên trên cái robot đó. Thì tháng 3 thì cô Trinh và ông Tom đến cái phòng lab của trường đại học Washington ở Seattle, ở thành phố của Seattle bên đó, nơi mà cái robot được người ta người ta ráp cái robot vào đấy. Rồi cô Trinh cô mới bỏ vẽ những hình ảnh, đưa những hình ảnh của các con mới bỏ lên trên cái float đó. Rồi tháng 4 thì được trở qua Nam Phi, chuyển qua cái robot được chuyển qua Nam Phi ở thành phố Cape Town. Sau đó thì tới tháng 9 thì bắt đầu được bỏ lên trên chiếc tàu, nó gọi là tàu Roger Revelle, rồi để đi cùng với có rất là nhiều những cái phao khác, những cái float khác ấy. Thì cái tàu Revelle này nó chạy dọc theo miền nam của Đại Tây Dương, tức là cái Atlantic Ocean đó, đi từ Nam Phi qua tới Nam Mỹ. Rồi ở trên con đường đi đó nó sẽ thả xuống biển rất nhiều cái con robot đó. Và ngày hôm nay thì là cái float tức là mình tạm coi như là Jenny đang ở giữa đại dương và cứ chuyển thông tin, phát ra những cái thông tin về đại dương cứ 10 ngày một lần, để truyền ra những cái thông tin đó ra những cái vệ tinh, rồi và cái chu kỳ nó sẽ kéo được 7 năm. Tức là bây giờ là okay, so after 7 years what's going to happen? So an Argo float, the batteries last about 7 years, and after the battery is depleted, the float sinks to the bottom of the sea. Thì nói chung là sau 7 năm thì cái bình ắc quy nó hết điện. At first people say, well, you're tossing garbage into the sea. Well, it's not garbage. These floats, thousands of them, are just giving us an unbelievable picture of the ocean and climate. This is how we know that climate change is heating the ocean, because of the Argo floats. So yes, there's a cost in that they will stay in the ocean, but the higher cost of trying to retrieve them with a ship would burn so much fossil fuel to retrieve them. It would be very expensive and very polluting. So we made the decision that, yeah, it's worth the cost of some extra litter on the seafloor. The ocean's a really big place, but it's the advantage of knowing what's really happening in the world's oceans is worth it. Sau 7 năm thì cái bình ắc quy nó sẽ hết,
và sau đó tất cả những con robot mà sau khi mà bình có quy hết sẽ chìm xuống dưới đáy của đại dương, sẽ đáy biển. Thì cái đáy biển là một trong những cái vấn đề mà người ta đưa ra là có thể sẽ làm ô nhiễm cái biển, nhưng mà chỉ có vài ngàn cái mà so với cái đại dương rộng bao la như thế, với lại cái giá của nó để mà đi lôi để đem chúng ra khỏi cái lòng đại dương, nó quá tốn kém, không thể đem ra được. Và cái ích lợi của nó, mình cân nhắc giữa cái ích lợi của đưa cái thông tin về đại dương, về những cái biến đổi đại dương, và về để cho người ta tìm cái phương pháp để mà bảo vệ nó, thì cái giá trị nó cao hơn là cái thiệt hại rất là nhỏ, gần như là không có đáng kể. Cái thiệt hại là hơi có một chút, tạm gọi là một chút những cái ô nhiễm một tí của cái lòng của đại dương. Thì mình cứ nói có vài ngàn cái mà so với tất cả cái đại dương nó lớn bao nhiêu đó, mà mỗi cái con robot thì cũng nhỏ chứ không có lớn lắm, thì nó cũng không đến nỗi là nó ô nhiễm đến cái mức độ như thế. Nhưng mà đó là cái giá mình phải trả để mà có được những thông tin, để mà biết, để mà hiểu thêm về cái thế giới mình đang sống, và để tìm một cách để bảo vệ đại dương, cũng giống như là bảo vệ sự biến đổi. Có thể biết đâu tìm ra những giải pháp để mà chống lại những cái biến đổi của khí hậu, biến đổi của thời tiết, từ giờ về thay đổi về khí hậu của thế giới. This is the route of the Roger Revelle across the South Atlantic Ocean near Antarctica. So each one of these red triangles is a location where one of the floats was put into the ocean. Đây là cái hành trình, Jenny đây là cái Doe hành trình was của the cái tàu first Revelle đấy. one. Ok, đây là cái hành trình của cái Revelle, của cái Revelle đi từ Nam Phi qua châu Mỹ, Nam Mỹ đi ngang qua Nam băng dương, tức là cái đại dương Antarctica đây. Thì mỗi hình tam giác đỏ là một cái chặng ngừng để mà thả một cái con robot xuống. Thì cái chặng ngừng mà Jenny Doe được thả, cái chặng ngừng đầu tiên, tức là cô sẽ từ đó rồi cứ trôi đi từng ngàn mét một, thì không biết là sẽ trôi đến đâu, nhưng mà mình có thể tùy theo cái làn sóng ở dưới biển thôi. Nhưng mà đó là cái điểm đầu tiên, cái ở gần Nam Phi nhất, đó là cái nơi mà Jenny Doe được thả xuống ở dưới đó. So each deployment stage is just one robot. Yes. So there were 5 of them, or I'm sorry, 6 of them deployed along the route here. Tức là một cái chuyến đi về cái tàu đi từ Phi Châu đi qua tới Nam Mỹ Châu, là cả một chuyến đi như vậy chỉ có để cho có 6 con robot thôi. Tức là vậy, vì vậy là cũng không phải là đi vào hành trình xa vậy, thì cũng không có đến nỗi mà gọi là, nếu mà nói về ô nhiễm thì cũng không là bao nhiêu. Is it Oh, I'm sorry. Yep. That robot there, that's not the Jenny Doe, right? No, this one is not the Jenny Doe. The next picture is the Jenny Doe. Okay. Here's the Jenny Doe. So there she is on the deck of the Roger Revelle. Okay. Here she is about to be deployed into the ocean. I'm gonna zoom in here so you guys can see some more detail on the float here, because oops. You can see the artwork there, and there on the left side, you can barely see it in this photo, but we put all of your signatures, all of your names onto the float. So all the key teams, the staff. Tất cả tên của các con là tên của nhân viên của hội đó, They're written on the nằm float. ở phía dưới đó, có ghi hết ở phía dưới. Cô Jenny nhìn không có mềm mại tí nào cả, nhìn mấy con nhỉ? What does that mean? You understand that, Chin Mai? No, but it sounded. What did he say? Funny. What did he say? Yeah. She looks stiff. She looks what? Jenny looks stiff. It is cold in that water. It is. Here's what she's doing now. So this image shows currents
in the South Atlantic and Antarctic Ocean. So the ocean is not still. Of course, there are waves in the water, but there are also currents, which are like rivers in the ocean. And as you can see here, you can see the motion of these currents. Some of them are eddies or vortices spinning counterclockwise or clockwise, and also traveling across the ocean, this moving water. Now, in this image, the color represents temperature. So here in the Indian Ocean, it's quite warm. And up here in the South Atlantic, here's the Antarctic Ocean down here, and it's really cold. So this scale shows you the temperature. It ranges from 30 up in the subtropics to 0 degrees in the Antarctic. Now there's a current coming down through the Indian Ocean from east to west. It's called the Agulhas, and that's what this movement is. That's the Agulhas current. And then there's the Antarctic circumpolar current, which is circling Antarctica in a clockwise motion. And where these currents move past one another right in this area, there's a lot of turbulence, a lot of eddies and whirlpools. Here's the Jenny Doe. This is the track of the Jenny Doe over the past 3 months since being deployed up here in September. Every 10, each one of these bars represents another position every 10 days. Remember the Argo float cycle? So you can see how she's moving, first moving from east to west in the Agulhas, and then gets caught up in the Antarctic circumpolar current down toward the southern end of the track. And Dan, can you please translate Antarctic circumpolar current? I'm sure Dan knows the word for circumpolar. Mọi người thấy đây tất cả cái hình vẽ này, cái hình chụp này là do mình ghi nhận được, thì tất cả cái màu đây nó phản ánh cái nhiệt độ của đại dương. Thì cái vùng mà hai bên, phía bên tay phải là Ấn Độ Dương, phía bên tay trái là Đại Tây Dương. Thì bên tay phải cái vùng màu tím xuống màu đỏ lên nó nóng, chỗ đó trên nóng nhất của vùng đó là 30 độ. Còn cái chuyển xuống cái vùng xanh dương là lạnh nhất, thì xanh dương là 0 độ. Ở dưới đó xanh dương tức là nam cực, cái này gọi là ở cái vòng mà ở phía dưới là mình tạm gọi là cái nam bán cầu phía dưới đó, tức là cái, và đây nó có những cái ở trên biển nó có nhiều cái chuyển động khác nhau, thành ra nó có những cái vũng xoáy phía trên, có những cái mực nước thủy triều lên xuống, những vũng xoáy, và ngược lại nó là và đồng thời nó có những cái dòng sông ngầm. Thì những cái dòng sông ngầm ở đây đó, những cái dòng ngầm thì coi như những dòng sông vậy. Có cái Agulhas ở đây, và dưới này là cái Antarctic Circumpolar Current. Cái này là một cái vòng tròn, tức là cái vòng mà gọi là nam bán cầu đó, tức là cái vòng xoáy đi chung quanh cái phía dưới này. Ở phía dưới nó rất là của vùng Nam Cực. Thì ở mà các con là biết là Nam Cực cũng là một lục địa, một cái châu, tức là mình gọi là Nam Cực Châu đó. Antarctica đó là vùng Nam Cực Châu, tại vùng nó có đất, chứ không phải giống như Bắc Cực chỉ có biển không. Thì đây cái nước xoáy và cái hình vẽ những cái gạch mà ngay chữ Jenny Doe, đó là cái hành trình của Jenny Doe từ đó tới giờ, tức là tới một khoảng thời gian nào đó, tới cái lúc mà người ta ghi lại cái này thôi, chứ bây giờ chắc là đi xa hơn rồi. Thì lúc đầu là đi từ phía đông đi sang phía tây, rồi xong bị vào một vũng xoáy, rồi mới quay trở ngược lại và đi vòng lại phía bên này. Và hiện giờ không biết có thoát khỏi những cái vũng xoáy này chưa thì không biết. Đó là cái float của cái robot của Jenny Doe đó. Và hiện giờ mình thấy nãy giờ cái hình mà nó cứ nhấp nháy những cái lằn đó, hiện ra đó là cái hành trình của Jenny Doe trong từ lúc mà từ lúc xuống đại dương cho đến giờ. Okay. Now, the last slide I'm going to show you here is how to look at the data from the Jenny Doe. And you guys will have a copy of these slides, so you can do it yourself. But let's just click on this link, which opens the Adopt a Float tables. And here, these are all the schools that have adopted floats and where they're from. And they are from several different countries. I'm going to search for Jenny Doe.
Look, there you are. This is Friends of Hue Children's Shelter from Hue, Vietnam. And the Jenny Doe, you can click on that link and you get some nice pictures. If you click on this link, then we can start to see some of the data once the page loads. So here's a map. This is very up to date. So now there's even more points than the slide I showed you earlier. I guess there are 12 now. So every 10 days we get one of these points. So 12, so it's just 120 days. Sorry? So they're still behind. Just 12 points, so it's just 120 days. That's 120. That's about right, because she was deployed in mid-September. Okay. So there's the Cape of Good Hope. Cái mũi là mũi hảo vọng Africa, đấy. of course. And mọi người có đọc có hiểu cái mũi hảo vọng không? Ở Phi Châu, cái mũi hảo vọng ngày xưa có những nhà thám hiểm mà cái lúc mà mới người ta tìm ra châu Mỹ đấy, thì cái khi mà ông gọi là Khalon Bố qua Mỹ được rồi về thông báo đó, thì cái vấn đề mà đi thám hiểm ở trên đại dương nó trở nên rất là mọi người xông xáo nhau để đi tìm đó. Thì những người đi kiếm những cái vòng thì đi qua, có những người đi xuống on this đi vòng side, hảo vọng đi qua. On this side of the page, we talked about how there are 8 sensors on the float. This is all the data. So each one of these vertical bars for one sensor. Yeah, this is all for the temperature sensor on this graph, and each bar is one of the 10-day profiles. I see. And then it's coded by color, right? So you can see all the pH, the nitrate, the chlorophyll, that's all here. I think đấy, những cái thông tin thu thập được của cái này, thu thập được mỗi một cái hình ảnh này là một cái của một nó biểu hiện, nó là thể hiện là những cái sự thông tin mà thu thập được của từng cái sensor một. Thì mỗi một cái sensor có sensor về nhiệt độ, có sensor về pH, tức là độ vôi với độ axit, rồi có những cái sensor khác như lúc nãy mình đã nói đấy. So in another session, if you guys want, we can talk about this in more detail, but I'm not going to go into too much detail here. But yes, you can see her data. Đó là đây là cái link mà mấy con vào đó để thấy được, để tìm hay thấy được những cái thông tin là của những cái thông tin mà cái robot là của cô Jenny đó đã gửi về. Tom, how many are there, Tom, total as of now? How many floats are there? There are 3,800 floats. Yeah, almost 4,000. Bây giờ ông sẽ có gần 4.000 cái float đó ở ngoài đại dương rồi, ngoài biển. Rồi, có câu hỏi nào không thì mọi người hỏi đi nghe. Mấy con hỏi đi. Có câu hỏi nào không? Nãy giờ có ngồi nghe hay là ngồi ngủ gật vậy? Cô Anh Linh hôm qua có nói chuyện với chú Tom đó, thì khi các con biết, các con tham gia làm cái chương trình này đó, là chỉ có một cái float duy nhất từ Việt Nam trong khoảng gần 4.000 phao đó, thì chỉ có một cái phao duy nhất là from Việt Nam. Cho nên những cái gì tụi con đóng góp, tụi con làm, nó mang một cái ý nghĩa rất là lớn. Tại vì không có ai ở nước Việt Nam có một cái tham gia được như vậy, mà các con làm được như vậy. Yeah, of all those adopted floats, the adopted floats, there's about 300 that have been adopted by schools, and the Jenny Doe is the first from Vietnam. There are other countries, the United Kingdom, European Union, the United States, and more, but you guys are the first from Vietnam. We are very proud of you. Congratulations. You're very
We are very proud of you. Các con có So thắc mắc gì không? Anh Jen, anh Jen nói đi anh. Mấy đứa có câu hỏi gì không? Không. Buồn ngủ chưa? Rồi. Dạ rồi. Okay. You know, they are saying that they are falling into sleep now. Okay. give them some coffee. So anybody, if you have any questions, you can ask Rồi đi now, vô or kiếm cà you phê uống để can tỉnh send ngủ me ra đi. email me questions. Okay, they don't have any questions. So Okay. mấy đứa cảm ơn ông Tom đi các con. So this brings us to the last Cảm ơn ông surprise. Tom, cảm ơn cô Trinh với lại cảm ơn cô Alin. Chưa xong đâu anh, chưa xong. Chưa xong nữa hả? We're building these floats. Oh. Các con có mấy cái Lego không? Do you have the Legos? Rồi, ra bây giờ làm đi, mấy đứa làm cái này đi. Coi có làm được cái này không? So I feel like chưa? they have I feel like they have them and they might be able to do them on their own. We didn't know the age range, so we didn't know if we needed to like teach them how to put it together. But if they have the instructions and the pieces, they can do it on their own. Tom? Đấy, cái này khó làm lắm, cái này phải họa sĩ như cô Trinh Mai mới ráp cái này được. Tom, did you? Oh, they have them. Oh, Oh, yay! look at that. Yes, Yay. yes. Let's watch them. That's awesome. Where'd they go? How do we put them on the screen? I'm looking at myself. Oh, here, Just you can click on the pin screen. them. There they are. Oh, yes. Yes. See, I got one Whenever here, you so speak, together. you cannot speak. Nó để Everyone hẳn keep, you know, their pictures on screen. Oh, okay. So here's mine with Jenny Boo. I called her Jenny Boo just because Boo is an endearing term. So lúc mà các con ráp xong á là có thể lấy một cái bút mực vẽ lên trên được giống như là cô làm cho các con đó. Nó là gọi là đặc biệt là bệnh dạy cái 1, 2, 3, 4, 5, 6 đấy. I just want to watch them. Gọi chiếu á. Where's your float, Tom? My float? Right here. Matchy, matchy. Oh, it's like this. I keep doing this, but it does this. That's exactly right. Wow, you guys are making good progress over there. It looks like some of them are completely assembled. Oh, look, she finished. Yay. Oh, there's stuff all over the wall. Okay. Okay, so you guys have fun with those. Thôi, bác cảm ơn mấy con nhiều. Rồi bây giờ là mấy con gửi lời chào mọi người, ông Tom với lại cô Trinh với lại cô Alin đi.
Chào các con. Cô. Chào con. Chào. Chào con. Mong Thank rằng you có so một much. nào đó có dịp gặp các con ở bên Việt Nam. Yes. Bao giờ đi qua đây? Bao giờ cô Alin qua? Gần nhất sẽ gần sớm, có thể trong năm nay anh. Okay. All right. Well, so Tom, when are you going to be here? Oh, gee, I hope soon. Maybe Okay. at the end of this year. We'll see. I would love to. All right. Okay, you See you, guys. anh. Okay. Thank you, everyone. Yeah. Thank you. Bye. And, We love have you. We love you. We'll see you later. all right. See you later. Oh, good night. Okay. Good night over Good there. night. Bye em. Bye. Bye Tom. Bye Bye. Jen. Chào mấy con nha. Bye. Bác phải đi bác. Bye bye các con. Bye. Bye. You first. Nhớ nha, chào hết nha. Dạ. All right. Bye, Tom. See you.